buổi sáng rất là đẹp trời và chúng ta đang có mặt khoảng tầm hơn 250 sinh viên ngồi đây để nghe của diễn giả. Chúng ta sẽ chia sẻ về một cái chủ đề. Chào mừng các bạn sinh viên chuyên ngành thiết kế đồ họa và công nghệ thông tin của FPT và Fpt Polytechnic Đồng Nai. Lần đầu tiên thì xin cảm ơn quý diễn giả hôm nay cũng đã dành thời gian của mình để đến với cơ sở Đồng Nai chia sẻ những kinh nghiệm quý báu của mình về nghề nghiệp và các bạn cũng đang hướng tới.